Hai mọi người, hôm nay mình sẽ làm với keo Vinglue 100ml. Có một số người nó kêu này làm ra nó cứng hay bở, nhưng mình đã làm thử một lần rồi. Mình sẽ chứng minh cho mọi người xem keo này nó làm nó không hề bở mà nó sẽ rất là dẻo. Ok, mình sẽ bắt làm nhé. Mình sẽ mở hũ ra. Sẽ mở này ra luôn nha. Mình đã cầm tay trái quen rồi, mình cũng cầm cái gì nữa. Mình đo coi cho mọi người. Làm cho chút nữa nói chuyện mà kể cho tả đây. Lên trả. Chở đi. Giờ mình sẽ cho nước nha. Cho mình thành công rồi.
nó dẻo lắm chứ đâu có bở lắm đâu. Mà sao số người nó rất là bở, này nó như vậy. Cái người đó bở nó con nó mới bở, không gì không bở đâu, nó hơi dẻo chút. Đó, các bạn thấy không? Biết tại sao một số người nó bở như thế, làm thấy nó dẻo mà đâu có bở đâu. Tự nhiên bỏ nhiều nước cho hôi cho hồn rồi. Mm.